Tập 36. Về rồi hả? Vẫn ổn chứ? Mình không sao. Chắc là không sao. Nếu không người ta sẽ không cho mình quay lại. Bị cậu dọa sợ quá đó. Sao lại có thể xảy ra chuyện như vậy chứ? Mình cũng bị dọa cho sợ luôn rồi. Bây giờ có rất nhiều người đều nhắm vào mình chỉ trỏ. Mình nhất định sẽ tóm cổ kẻ xấu xa đó ra ánh sáng, trả lại sự trong sạch cho mình. Người trong sạch sẽ tự trong sạch. Đừng lo lắng, sớm muộn sự thật cũng sẽ rõ ràng. Con người ta một khi làm sai chuyện gì thì cần phải có dũng khí để sửa đổi. Nếu như đúng là cháu làm thì nhanh chóng tỉnh ngộ, kịp thời đến tổ công tác đặc biệt mới rõ sự việc. Thì cháu vẫn là đứa con ngoan của bố. Cháu là đứa cháu ngoan của chú. Một đám mây trắng. Lại một đám mây trắng lao về phía anh không mệt mỏi, tựa như những đóa hoa hồng trắng. Tình yêu là cái gì đó rất huyền bí. Là bài thơ được viết theo năm tháng. Là sự chờ đợi lặng lẽ sau trong mây nước. Cho dù anh chưa từng yêu em vẫn nguyện một đời lưu lạc trong câu chuyện của anh. Em kêu anh chụp lại bản thiết kế. Lại đúng lúc có người bảo giám đốc hàng đi. Là em, chính em là đặc vụ có phải không? Giỏi nghệ là bị chị Hồng Mai xử bắn. Những gì chúng ta làm cũng sẽ bị xử bắn đó. Cái gì mà thầy giáo, cái gì mà bị ép. Tất cả những điều này đều là giả dối. Có phải không, em vẫn luôn lợi dụng anh. Việc đã đến nước này, Bạch Hủy em đời này sẽ là người của anh. Em đã đưa ra lựa chọn thì sẽ không hối hận. Anh có tin em không? Em rất sợ, nhưng vì có anh ở bên nên em biết em không chỉ có một mình. Em tin anh, em tin anh. Nhất định sẽ giành lấy một tương lai hạnh phúc cho chúng ta. Có phải không? Chủ nhiệm bức điện báo chúng ta gửi cho Lương Môn đến giờ vẫn chưa có hồi âm. Có cần phải thử lại không? Không cần nữa. Điều này chứng tỏ rằng trạm phát triển tính của chúng ta đã bị Đảng Cộng sản Trung Quốc hủy rồi, nhưng mà chúng ta không nắm bắt được chút thông tin nào về tình hình hiện tại ở Lưu Môn. Không có tin gì. Ít nhất chứng tỏ người của chúng ta trước mắt vẫn an toàn, vẫn sống. Cả đời tôi làm công tác tình báo, vẫn luôn nắm chắc trong tay quyền chủ động. Lẽ nào lần này lại phải nghe theo số mệnh sao? Bố ăn cơm thôi. Tiểu Hủy, sao tối qua lại về muộn thế? Đơn vị có chút việc à? Đều kết thúc rồi. Thử nghiệm của bọn con cũng đều kết thúc rồi.
Bây giờ tất cả cũng nên kết thúc rồi. Bố ý bố là gì ạ? Kết thúc cả rồi. Chuyên gia hay công an đều nên đi rồi. Cuộc sống của chúng ta còn có thể quay lại được như trước hay không? Bố nói con nghe. Con người ấy mà, một khi thay đổi thì rất khó có thể quay lại. Bố thực sự muốn bọn họ đi sao? Nói thật lòng bố chưa từng hy vọng họ sẽ đến đây. Con à, hai bố con ta nương tựa nhau, sống như vậy bao nhiêu năm nay đến bây giờ. Điều bố hối hận nhất chính là năm đó không trông con thật cẩn thận để con rời xa bố 4 năm. Trải qua biết bao nhiêu trắc trở, cuối cùng mới tìm lại được con. Đây cũng coi là may mắn lắm rồi. Nhưng kể từ khi con quay trở lại, bố liền phát hiện ra ánh mắt của con đã không còn giống như những đứa trẻ khác nữa. Con à, bố rất tự trách. Bố vẫn luôn nghĩ nếu bố đẻ của con, cả mẹ con nữa, cuộc sống trên đời này, ở bên cạnh con thì nhất định sẽ nuôi dạy con trở thành một đứa trẻ ngoan, vừa đơn thuần lại vừa tốt bụng. Bố có lỗi với con, có lỗi với bố mẹ đẻ con. Bố không làm gì có lỗi với con cả. Con đã từng nói trong lòng con, bố là người cha tốt nhất trên thế gian này. Có thể sống cùng bố là việc hạnh phúc nhất đời con. Vậy con nói cho bố biết, con có chuyện gì vốn không nên giấu bố, nhưng con lại giấu bố không? Không có. Con à, nói cho bố nghe, quyển sách này là thế nào? Khu nhạc này sao? Con nói với bố rồi con muốn học phong cầm. Nếu như bây giờ bố nói với con, đây là quyển sách xấu, nó không thích hợp với con, vậy con sẽ làm thế nào? Con không biết bố đang nói gì đâu bố Tiểu Hủy. Có những thứ con không thể dính vào. Một khi đã dính vào thì không thể nào thoát ra được. Bố không thể đứng nhìn con đi sai đường. Nếu như vậy, bố sẽ có lỗi với bố mẹ đẻ của con. Con học nhạc thì có gì mà sai đường chứ? Vậy con nói cho bố biết, quyển sách này là ai đưa cho con? Con cầm nó để làm gì? Là con mượn ở thư viện mà. Bố nhìn xem trên đó còn có dấu của thư viện nữa được. Vậy bây giờ bố nói cho con biết, từ bây giờ trở đi, con không được phép động vào quyển sách này nữa. Lập tức trả nó lại. Con biết rồi. Ăn cơm thôi. Bạch Thủy ra ngoài hả? Có nhiệm vụ.
Cục trưởng, căn cứ theo thông tin chúng ta có được ở nhà họ Lê, sau khi đến Nô Môn Lý Thu Thần, chưa từng liên lạc với người nhà. Hôn lễ của anh ta được định vào ngày 21, hôm nay đã là ngày 19 rồi. Cho dù anh ta có nhanh thế nào, cũng không thể nào đến Bến Thành vào đúng ngày cưới. Được đến lễ cưới mà anh ta cũng quên à. Người nhà anh ta nói, tình cảm của anh ta và vợ sắp cưới rất tốt. Theo lý mà nói thì không thể nào như vậy, nhưng mà có một nghi vấn. Người nhà anh ta nói khi anh ta đến Hồng Kông, có một luật sư luôn đi cùng, nói là muốn về nước, giúp anh ta xử lý một số giấy tờ pháp. Nhưng mà sau này, luật sư này không biết thế nào mà lại biến mất. Là một Hoa Kiều yêu nước, anh ta quyên tặng đều là vàng thật bạc thật. Nếu như quả thật anh ta có vấn đề, vậy thì vì mục đích này cũng đầu tư kha khá đó đúng. Nếu như thực sự để phá hủy công trình chọt nước của chúng ta, tôi nghĩ phía bên Khâu Tiết Tùng này sẽ không tiếc mọi giá. Thông báo cho Trần Đông Thăng, lập tức cử người giám sát Lệ Thu Thần rõ. Vậy sao được, cảm ơn quý thư phòng. Là bí thư phòng của công trường Đông Vương sao? Có phải Lệ Thu Thần có vấn đề không? Công việc của bí thư phòng là do cục trưởng Dương sắp xếp, nhưng mà bây giờ tôi vẫn đang rất băn khoăn. Vụ nổ bên kia của bọn Lý Đại Tráng, bên này nổ mỗi đồng, bên kia cũng nổ theo thử nghiệm của chúng ta dừng lại, bọn họ bên kia cũng dừng lại. Sao trùng hợp như vậy chứ hai bên cùng nổ? Đúng vậy, hơn nữa, quan trọng nhất là Lệ Thu Thần cũng là khách hàng của tiệm Phay Miêu Tuệ Lan. Đinh Kiệt có giám sát chặt chẽ Lệ Thu Thần rõ. Tôi cũng đi, cô đi làm gì? Mới xuống viện có mấy ngày chịu khó ở nhà nghỉ ngơi. Đi đội trưởng báo cáo. Đội trưởng xảy ra chuyện lớn rồi, Lộc Thành chết rồi. Cái gì? Làm sao phát hiện được? Hôm nay Lập Thành không đi làm giám đốc Hàn, mới cử người qua xem, phát hiện xảy ra chuyện lớn như vậy. Không chịu được, giám đốc Hàn đã bị tăng huyết áp rồi. Được, xem có phát hiện gì không. Kiểm tra từng chi tiết nhỏ cho tôi. Đội trưởng, vĩnh viễn mất đi tình yêu của tôi. Cô có tin Lộc Thành có thể tự tử vì tình không? Anh nói Bạch Thủy hả? Khi còn sống, trong số người tiếp xúc thân mật với Thành Lộc, Bạch Thủy chắc chắn là một trong số đó. Tại sao lại trùng hợp như vậy chứ? Trong thời khắc quan trọng, khi chúng ta chuẩn bị điều tra, cậu ta thì đột nhiên tự sát. Đúng vậy, việc này quá trùng hợp rồi. Tuyệt đối không đơn giản như vậy. Trường Sinh, Đồng Bân, các cậu đi điều tra xem tối hôm qua có những ai ra vào tòa nhà này rõ đi. Chú Hắc, chú ở đối diện phòng này phải không? Đúng vậy, chú hãy nghĩ xem tối hôm qua có nghe thấy động tĩnh gì không? Cũng không có động tĩnh gì. Tối qua chưa đến 9 giờ tối tôi đã đi ngủ rồi, cũng không nghe thấy âm thanh gì. Gần như vậy mà. Không phải là do tuổi tác cao sao, ngủ say lắm. Được vậy, tối qua chú có ở nhà không có chứ? Nét chữ trên này quả thật giống nét chữ của thư ký Lộc. Đội trưởng, nhà Lộc Thành sạch sẽ ngăn nắp, anh xem quần áo này. Nó cũng được sắp xếp gọn gàng. Với hiểu biết bình thường của tôi về anh ta là một người cực kỳ coi trọng vẻ bề ngoài. Trước khi tự sát, sao anh ta có thể ăn mặc như vậy? Đây quả thực là một vấn đề. Thư ký Lộc tương đối coi trọng hình ảnh cá nhân. Cho dù là tự sát cũng phải mặc trang trọng một chút mới đúng. Thời gian cụ thể là lúc nào? Đội trưởng, anh xem cái này. Dấu giày cao gót. Đi lấy dấu giày này xuống, so sánh với toàn bộ vị nữ trong tòa nhà này rõ. Người phụ nữ nào sẽ đến nhà thư ký Lộc? Tối qua tôi tan làm đã 9:30 rồi, sau đó thì tôi về nhà. Về nhà lúc mấy giờ? Chưa tới 10 giờ. Sao vậy chị Hồng Mai? Bạch Thủy, em nói thật cho chị biết, em và Lộc Thành rốt cuộc là thế nào? Em và Lộc Thành chưa từng xảy ra chuyện gì cả. Em không có quan hệ gì với anh ta.
y tá nói. Hôm qua em đã đến bệnh viện nhà máy. Hai người có tranh cãi đúng. Em nghĩ có người nhìn thấy. Tại sao có lẽ mọi người đều biết? Lộc Thành thường xuyên đến bệnh viện nhà máy quấy rầy em không biết phải làm thế nào, nên luôn nói qua loa với anh ta rằng đợi sau khi công trình dọn nước thành công rồi nói hôm qua anh đến hỏi thái độ với em. Em nghĩ giống như chị Hồng Mai nói với em, đã quyết thì không do dự. Em không muốn kéo dài như thế nữa. Em đã cương quyết từ chối anh ta. Anh ta nhất thời không chịu được, nên quát em mấy câu sau đó thì sao? Sau đó anh ta đi luôn. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Tại sao hai người lại hỏi em như vậy? Thành Lập tự sát rồi cái gì? Cô nói xem có phải cô ta không nghe nói chưa? Chính là cô ta. Tôi biết bây giờ cô ta vẫn ở bệnh viện. Bạch Hủy đến rồi. Cô thấy vẻ mặt của cô ta chưa có phải vô tội không? Đúng vậy, tôi đoán chính là cô ta 8 phần là có quan hệ. Đã xảy ra chuyện lớn như vậy rồi. Mời vào. Bạch Thủy có chuyện gì? Chủ nhiệm Cát, có thể nói chuyện với chị không? Nói chuyện? Về chuyện gì Lộc Thanh? Lộc Thành không phải tự sát, mà là bị tiêm thuốc chí mạng. Sao cô biết hôm qua chỉ nhìn thấy chúng tôi cãi nhau? Tôi còn đang nghĩ, có phải chị nghe thấy rồi không? Nên là tôi liền đến tìm chị. Không may, nhìn thấy lọ thuốc an thần trong túi chị. Chị Cát Vân. Chủ nhiệm Cát, là chị giết Lộc Thành. Đời này không được nói bừa không thừa nhận. Được thôi. Vậy chúng ta nói chuyện khác. Kiểm tra sức khỏe. Khi tôi kiểm tra sức khỏe cho nhóm Chiêu Gia Cung, chỉ số kiểm tra khác với chị viết trên phiếu khám sức khỏe. Tôi luôn nghĩ, sao lại trùng hợp như vậy? Tôi có thể có cơ hội vào khoang thí nghiệm. Hóa ra là chị đã làm xong mọi thứ từ trước. Kiểm tra sức khỏe của 3 bác sĩ, tôi chỉ là một trong số đó. Nhưng mọi chỉ số tôi đều nhớ. Sức khỏe Chiêu Gia Cung không thể vào trong khoang thí nghiệm. Chỉ có một khả năng, chính là chị cố ý làm sai. Chủ nhiệm Các chị có thể ở bên ngoài chỉ huy tất cả, lại ở bên trong nhà máy biết hết tất cả. Nếu tôi phán đoán không nhầm, có lẽ chị chính là Soái Tiết. Nếu cô dám nói lung tung, bây giờ tôi có thể tới tổ công tác đặc biệt tố cáo cô. Đã đến lúc này rồi chị còn không thừa nhận. Được. Vậy tôi từ chối thực hiện nhiệm vụ cuối cùng. Chị tự nghĩ kỹ đi, là nhiệm vụ quan trọng hay là tố cáo tôi quan trọng?
Chu Văn. Anh quá ngốc rồi. Anh đã tới Đài Loan rồi sao anh còn mạo hiểm quay lại? Em biết không? Chủ Diệp Khấu nói muốn khởi động lại chiến dịch Bàn Thạch. Phải khởi động lại, sói tiếc là em. Vì vậy lần này anh quay lại chính là muốn cùng em hoàn thành nhiệm vụ. Chiến dịch Bàn Thạch không thể nào bẫy bại như thế. Nếu anh không thể hoàn thành nhiệm vụ, anh không thể sống quay lại Đài Loan. Tuệ Lan là tuệ hầu hơn 25 của em. Cô ấy mà anh cũng muốn giết. Anh không còn cách nào khác. Cô ta bị lộ rồi. Cô ta biết mọi thứ về em, anh phải bảo vệ em. Anh không bảo vệ được em. Họ đã thành công rồi, chúng ta không có cơ hội nữa. Nhiên Khải, em khuyên anh hãy rời khỏi đây. Em không muốn chứng kiến anh cùng chết ở đây. Mèo nào cắn mũi nào còn chưa biết đâu. Nếu chúng ta không thể phá hoại công trình giọt nước, thì chúng ta phải lấy được toàn bộ tài liệu số liệu. Chẳng trách chủ Diệp Khấu lại tán dương cô như vậy. Tại sao vì giết Thành Lộc, cô không muốn giết cậu ta sao? Tôi không muốn dùng cách này giết anh ta. Đừng nói với tôi tối qua cô cũng đến nhà Thành Lộc. Xem cái này đi. Tối qua nếu không phải là tôi cố ý điều chỉnh thời gian là việc của cô. Cô căn bản không giấu được tổ công tác đặc biệt. Tôi giết Lộc Thành chính là để cô hoàn toàn không có nỗi lo về sau, có thể hoàn thành tốt nhiệm vụ hôm nay. Tôi đây là đang bảo vệ cô. Bây giờ cô có thể hoàn thành nhiệm vụ của mình rồi chứ? Trước khi ra tay, tôi có điều kiện của tôi, nói xem nào. Tôi muốn đưa bố tôi đi cùng cô, có từng nghĩ ông ta có khả năng chính là người bán đứng. Tôi không phải đàn thương lượng như sói tiết đâu, mà là điều kiện chị phải đáp ứng cho tôi. Nếu không tôi từ chối thực hiện nhiệm vụ. Được quyết định như vậy. Lão Bạch đã tìm thấy hầm rượu đó rồi. Sao ông vẫn nhiều tâm sự vậy? Còn nhớ người được chôn ở đó không? Ông nói là người hào hoa phong nhã, nhìn giống giáo viên đó hả? Ông ta là ai, cha của Công An Bàn? Thảo nào ông cứ luôn đi tìm. Cũng tạm uống thuốc đúng giờ. Đợi uống thuốc xong tôi lại kê cho ông một ít được. Năm đó ở đường Hà Đê này, cha của Công An Mạng đã dặn đi dặn lại tôi, bảo tôi giúp ông ấy làm một việc. Tôi không làm giúp được người ta. Sau đó ông ấy đã hy sinh ở đó. Còn tôi, 9 năm rồi, tôi đã tìm ông ấy 9 năm rồi. Lão Bạch, ông là người trọng tình nghĩa. Đúng rồi, thợ may Miêu Tị Lan kia mà ông bảo tôi nghe ngóng. Vào năm 1949, cô ta theo người đàn ông của cô ta đến Lương Môn. Chưa được mấy năm thì người đàn ông đó của cô ta đã chết rồi. Trước đó nữa chỉ nghe nói cô ta làm người hầu cho một gia đình ở Trùng Khánh. Sau này thì không biết nữa. Miêu Tuệ Lan, ông xem đi, đô môn này của chúng ta không rộng lớn, mà còn vàng thau lẫn lộn, người gì cũng có.
Không phải tại đám người Đài Loan nằm mơ cũng muốn phản công Đại Sáu sao? Ông nói xem, tôi là một cảnh sát già trước giải phóng đều cảm thấy Đảng Cộng sản mới thực sự là đem lại hy vọng cho Trung Quốc. Còn những chuyện đã qua cũng qua rồi. Có những chuyện thì phải giữ ở trong lòng. Là một dân thường tốt thôi. Ông nói cũng đúng. Tôi cũng muốn quên mọi chuyện đi. Nhưng có mấy chuyện vẫn phải có lời giải thích. Thời gian Bạch Thủy nói và thời gian các văn nói hoàn toàn trùng khớp, không có sơ hở. Phải không có bất kỳ sơ hở nào tự sát vì tình. Nghe hợp lý biết bao. Nếu hắn giết di thư của Lộc Thành giải thích thế nào? Chỉ có Lộc Thành mới có cơ hội lấy được hộp kim titan của văn phòng giám đốc Hàn. Cũng chỉ có anh ta mới có thể lấy được bản thiết kế lắp ráp tổng thể. Nhưng Lộc Thành không hề nghĩ quẩn trong chuyện này. Chắc chắn có vấn đề. Chúng ta đã điều tra Lộc Thành mấy lần rồi. Tư tưởng gì này đơn giản. Khu vực hoạt động chủ yếu cũng toàn là ở nhà máy. Người có quan hệ thân thiết, dùng một tay có thể đếm hết. Nếu nói anh ta để ý nhất ngoài giám đốc Hàn kia, chính là Bạch Hủy. Bạch Hủy báo cáo đội trưởng gót giày được mở rộng ra rồi. Cỡ 36 giày nữ của Bạch Hủy bao nhiêu cỡ 38. Xem ra không phải Bạch Thủy. Hàng xóm nhà thư ký Lộc có cỡ giày nào trùng hợp không? Tìm thấy một người con gái của chủ Hoắc. Nhưng mà tối hôm đó không ở nhà. Lại là một nước cờ bí. Vấn đề rốt cuộc ở chỗ nào? Khuôn nhạc. Khuôn nhạc. Không phải cô điều tra về khuôn nhạc rồi sao? Trong hòm phát hiện di hài của bố tôi, đặc biệt để lại một cái hòm, trong đó có một bản khuôn nhạc. Hơn nữa nhà Bạch Thụy cũng có một bản. Đội trưởng anh thông báo cho lão Khương, bảo anh ấy lập tức đến thư viện thành phố tìm. Bây giờ tôi qua đó ngay. Trường Sinh Đồng Bân đối chiếu lại cẩn thận tất cả đồ đạc mang từ nhà thư ký Lộc về, xem có vân tay nào không. Kiểm tra lại một lần nữa nét chữ. Rõ. Bạch Thủy mình lấy đồ dùng. Bạch Thủy, cậu xem chân tay của mình vụng về, mình xin lỗi nha. Mình không cố ý. Không sao không sao. Vừa nãy mình định nói với cậu chủ nhiệm khác tìm cậu đó, cậu xem mình quên luôn cả việc này. Mình phải đi kiểm tra sức khỏe cho kỹ sư Sở. Nhưng nè cậu mặc đồ của mình đi, cậu mau đi đi. Xin lỗi nha. Được. Cũng được ha, vậy cậu nhớ giúp mình thu dọn nha. Mình đi trước đây, được Bạch Hủy mình giặt giúp cậu nhé. Được. Đây có phải là bản nhạc của cậu không? Như này cũng không đọc được nữa rồi. Thôi đi, dù sao mình cũng không học được. Vậy mình bỏ đi giùm cậu nha. Đúng rồi, mình muốn nói với cậu là giúp mình thêm một số loại thuốc này rồi mang đến phòng y tá. Được, cậu mau đi đi. Tìm thấy rồi. Chính là quyển này. Xuất bản năm 1948. Đối chứng một chút. Nhiều như này tìm kiểu gì chứ? Chỉ cần là đặc vụ muốn truyền đi một số tình báo, nhất định sẽ có quy luật riêng. Cô xem nè, những con rồng nọc thấp này nhất định sẽ có ý nghĩa gì đó. Chúng ta từ từ tìm.
Sang Sang. Sang Sang. Vẫn giận sao? Chẳng phải đã không có chuyện gì rồi? Sao không có chuyện gì mà anh đối xử với tôi như vậy? Thái độ của anh kiểu gì chứ? Em đừng giận nữa. Công việc đó chính là công việc. Rồi đừng giận nữa. Anh làm như vậy cũng là mong em thật sự không có chuyện gì. Cục trưởng Chương cũng nói em không có chuyện gì rồi. Em không đến tìm anh cũng muốn tìm cơ hội để giải thích cho em. Chúng ta đừng thái độ như vậy nữa. Đây là gì vậy? Đưa nó cho chị Hồng Mai. Lão Khương, nếu khuôn nhạc không phải là khuôn nhạc mà là sổ mật mã thì sao? Vị sư sở huyết áp của ông vẫn cao. Bệnh thái hóa đốt sống của ông vẫn không được chữa khỏi. Sao tôi cảm thấy mình dường như sắp khỏi rồi? Vị sư sở nghe nói ông sắp về Bắc Kinh rồi phải không? Sáng mai lên tàu sớm, vậy sao vì chú còn quay lại không? Không biết còn cơ hội nào xoa bóp vai cho chú nữa không? Công trình giọt nước đã hoàn thành thuận lợi giai đoạn 1. Nhưng đây chỉ mới là bắt đầu. Bạch Quỷ, nếu có thời gian cháu hãy đến Bắc Kinh học sâu hơn. Đừng bỏ phí tài năng của cháu. Giờ cháu còn đang gặp rắc rối, có thể đi đâu được chứ? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Kỹ sư sở chắc ông vẫn chưa biết. Tối hôm qua thư ký Lộc tự sát rồi. Thư ký Lộc cũng là một người si tình. Anh ta thích Bạch Hủy, nhưng Bạch Hủy lại không có ý đó. Tối hôm qua thư ký Lộc đến nhà máy la hét ầm ĩ. Kết quả ai ngờ anh ta về đến nhà liền. Sao lại xảy ra chuyện như vậy chứ? Giám đốc Hàn nhất định là rất buồn. Sau khi biết chuyện, giám đốc Hàn đau lòng quá phải nhập viện rồi. Chúng tôi cũng không dám khuyên anh ấy. Hay là ông đi đến bệnh viện thăm giám đốc Hàn đi. Tôi nghĩ là lúc này anh ấy chỉ nghe lời khuyên của ông thôi. Đúng là nên đi thăm, đợi tôi một chút. Được rồi, chúng ta đi thôi được. Đội trưởng, tôi tìm được một trang khuôn dạng của Bạch Hủy. Trường Sinh, cậu xem có thể phục hồi được không? Cái này tìm ở đâu vậy? Là Sang Sang đưa cho Hồng Mai, nói với cô ấy rằng nếu muốn chứng minh Bạch Hủy không có vấn đề thì đầu tiên phải chứng minh được khuôn nhà không có vấn đề. Việc này đúng là không dễ gì. Đúng là làm khó Sang Sang, mà có lẽ cô ấy thấy rất có lỗi với Bạch Hủy. Vậy mới nói chỉ khi chúng ta tìm ra chân tướng mới không phụ tấm chân tình của Sang Sang. Trường Sinh nhanh chóng phục hồi nó đi rõ. Chủ nhiệm Cát, em để quên hồ sơ bệnh án ở văn phòng chuyên gia, rồi em đi lấy một chút. Kỹ sư sở, mọi người đi trước đi ạ. Được.
Chim sẻ âm mưu giải cứu đàn cột sạc ở Tiểu Khôi Lâu, khống chế tất cả những người hắn ta quen biết, giết hết những kẻ bị bỏ tù. Bố đã bị bọn chúng phát hiện vào thời điểm quan trọng. Sói Tiết thực hiện mệnh lệnh, ẩn giấu thân phận mới nhà máy 2311. Chẳng phải là nhà máy Lưu Môn số 1 hay sao? Số Tiết ở ngay bên cạnh. Cảm ơn bác sĩ Bạch, không có gì. Sao lại mang cả đuôi đến tìm tôi vậy? Tôi muốn tin rằng anh ta là đang bảo vệ Hoa Kiều về nước. Bác sĩ Bạch, Sở Hoài Tu vẫn chưa chết, ông giải thích thế nào đây? Không có cách nào bỏ thuốc vào cả. Tất cả các loại thuốc đều phải qua người khác kiểm tra. Kế hoạch của cậu cũng không thành công. Bạch của cậu cho tôi biết cậu quá tự kiêu. Tôi lại thấy ông nên bắt mạch cho chính ông đi. Ông không phát hiện ra bị thiếu một viên thuốc sao? Có thể tiếp cận với hòm thuốc của ông chỉ có con gái yêu quý của ông. Cho tôi xem lưỡi của cậu. Bốn giờ chiều Bạch Thủy sẽ tới Ba Khiêu Hiệp. Thuốc độc ông tự điều chế, chắc là có cách giải độc phải không? Không cần phải nhìn tôi như vậy. Đây là quyết định của chính Bạch Thủy tất nhiên. Có thể cứu con gái ông hay không cũng phải xem quyết định của ông. Cảm ơn bác sĩ Bạch. Trường Sinh, cậu xem bản thảo này. Có thể lấy được những thứ mà Thư Ký Lộc viết trước đó không? Được, để tôi xem. Đội trưởng về rồi hả? Sao rồi, có phát hiện ra gì không? Đã giải được khuôn nhạc rồi, đó là mã mốt. Khuôn nhạc là mã mốt. Vậy làm sao thể nhận biết nó? Mọi ký hiệu ở đây đều thể hiện thông tin cụ thể. Khuôn nhạc của hầm rượu đó, vì việc bố tôi bị hại, và cả các liệt sĩ trong Tiểu Khôi Lâu mà ở nhà Bạch Thủy, chính là quyển này. Có thể thấy thân phận cô ấy nhất định có vấn đề. Trong nhà Lưu Tiến Mao cũng có 2 khuôn nhạc. Trang này là của Bạch Thủy. Bạch Thủy có vấn đề hay? 2 trang khuôn nhạc này có thể cho chúng ta đáp án. Cô phải mang những tài liệu bên trong này đi theo. Bố tôi thì sao, đã báo tin cho ông ấy rồi. 4 giờ chiều ông ấy có đến Ba Khiêu Hiệp hay không? Phải xem quyết định của ông ấy rồi. Thuốc ở trong đây có thể khiến người ta hôn mê. Cái này cô hiểu mà. Mang theo đi.
phòng khi cần thiết. Tiếp theo phải tùy vào cô rồi. Độc Thành cũng chết như thế này. Xem ra lần này chúng ta sinh ly tử biệt rồi.